Ok, chào mọi người đến với kênh LMC Channel của mình. Thì ở video này mình muốn chia sẻ đến mọi người một cách đo mà không cần phải khai báo bề mặt làm việc, nhưng máy vẫn hiểu và di chuyển đến phạm vi an toàn để đổi kim trước, và sau khi đó nó sẽ tiến hành đo như bình thường. Thì chức năng này nó chỉ áp dụng cho đo hàng có sử dụng phay kết ha. Và chú ý thêm một cái rằng là khi sử dụng chức năng tạo hình lập phương này thì mình không được sử dụng bất kỳ lệnh move hay là lệnh quật len nào hết, nếu không thì máy sẽ không hiểu và có thể gây ra lỗi. Ok, thì mình bắt đầu luôn nha. Thì trước tiên, vì chức năng này chỉ áp dụng cho phay kết nên mình nói qua một chút về cách đặt mẫu trên máy đo để trên phay kết nó có thể hiện. Thì để máy có thể hiểu và chạy được và không xảy ra một cái lỗi nào hết thì đầu tiên vào ví dụ 1 thì rồi có thể thấy con hàng của mình đang đặt lên thì nó đang theo hướng ngang, đúng không? Thì trên phay kết nó cũng đang thể hiện theo hướng ngang, nên trường hợp này thì là nó cùng hướng với nhau, nên mình có thể qua bước tiếp theo một cách bình thường, sử dụng cái tạo trục và đo như bình thường ha, nó không có vấn đề gì hết. Nhưng trong trường hợp này thì mẫu của mình đang đặt lên là mẫu đang theo hướng dọc, nhưng trong cái phay kết của mình thì cái mẫu nó đang là theo hướng ngang, mọi người có thể thấy không? Thì hai cái trục này nó đang khác nhau. Thì trong trường hợp này mình có thể sử dụng lệnh transform để có thể thay đổi vị trí cho nó. Mình có thể là đổi con hàng cho nó cùng với trên phay kết, hoặc là mình đổi phay kết cùng với con hàng thực tế ha. Thì cái đó nó sẽ là phụ thuộc vào tùy trường hợp mà mình sử dụng. Ok, thì trong trường hợp này mình muốn quay, mình sẽ chỉnh là trên phay kết để cho nó giống với thực tế là đang làm hướng dọc. Thì bây giờ mình cần phải quay thằng Y qua thằng X trùng với con hàng thực tế, đúng không? Thì trong trường hợp này mình sẽ quay với góc độ là trừ 90 ha, trừ 90 độ. Thì khi đó X nó sẽ quay lên thế này và Y quay lên thế này ha. Thì nó sẽ ra trường hợp là giống như trên hàng thực tế của mình. Ok, bây giờ mình sẽ qua đây, mình sẽ dùng lệnh transform này. Đây, vì mình muốn quay thằng Y qua thằng X, đúng không? Thì mình phải giữ thằng Z lại để quay. Ở đây mình sẽ quay trừ 90, apply. Ok, bây giờ mọi người có thể thấy này, bây giờ là nó đã trùng với con hàng thực tế rồi ha. Ok, sau đó mình sẽ vào lệnh clearance Q này đó, hoặc là tổ hợp phím nhanh là Alt cộng C đó. Nhớ vào đây, ở trên phần offset value này mình có thể chỉnh tùy ý thôi, là cái độ an toàn cho nó lùi ra đo đấy. Bây giờ mình cho 60 đi, ví dụ vậy. Ok, mọi người có thấy nó to ra hơn, đúng không? Hoặc là mình sẽ bấm vào gì size này, mình chọn cái mặt mình muốn, mình kéo dài ra, kéo ngắn vào đây. Ok, hoặc là mình vào advanced, vào chức năng nâng cao. Thì trong đây mình có thể chỉnh tùy vào một cái mình cần luôn ha. Thì nó có các bề mặt này, x minus, x plus, y minus, y plus, tương tự z minus và z plus thôi, mình có thể chỉnh vào. Thường thì mình z là plus, mình cho là khoảng 100 đi, cho nó cao lên, càng cao càng an toàn ha. Ok, sau khi xong thì mình bấm apply này. Ok, và nếu mọi người thấy để cái khuôn như thế này nhìn rất là khó trong quá trình đo thì mình có thể tắt luôn đi ha. Đây, mình bấm showroom này, tắt đi. Ok, và sau đó mình sẽ bấm vào đây để kích hoạt cái chế độ đó lên. Rồi, thì cái khối hình lập khuôn nó hoạt động thế nào thì mọi người có thể xem hình ở bên này. Đây, khi mà nó đo xong một điểm nào đó, nó sẽ lùi ra ngoài cái phạm vi của cái khối hợp phương đó, như mọi người có thể thấy ha. Thì đó là nó hoạt động tương tự như là cái lệnh di chuyển an toàn mà mình hay set quật plan đấy. Đó lý do vì sao mình nói là khi mà sử dụng chức năng này rồi là không sử dụng chức năng kia, vì nó hoạt động độc lập với nhau. Nếu mình sử dụng cùng với nhau một lúc như vậy máy sẽ hiểu sai, có thể gây ra lỗi ha. Ok,
thì bắt đầu, thì sau khi mình đã khai báo xong hết mọi thứ rồi thì bây giờ mình làm tương tự như là trước đó thôi. Bây giờ mình sẽ tạo một mặt phẳng này để xét lại trục ha. Rồi mình cũng dừng lại trục như bình thường ha. Ở đây mình cái đây mình nói qua rồi nên mình không nói lại. Khi mà mình ở đây mình muốn nói thêm một cái thôi là nếu á, bạn đo hàng với một file kết luôn, sử dụng file kết để đo thì bạn phải bấm thêm một lệnh nữa là kết bằng bạc nha, để cho máy có thể hiểu là thực tế và trên file kết là hai cái đang giống nhau. Ok nè, ok xong rồi. Ở lệnh đây mình cũng bấm lệnh mod TCC hoặc S10 đúng không? Ở trong đây là mình không chỉnh bất kỳ cái gì hết nha, tại vì mình đã tạo ra cái khối lập phương an toàn rồi, mình sẽ không khai báo cái bề mặt an toàn ở đây nữa. Ở bên đây thì mình chỉnh tốc độ như bình thường, apply này. Ok rồi, sau đó mình sẽ tiến hành đo ha. Ví dụ mình đo ở đây một vòng tròn, ở đây một vòng tròn, ở đây một vòng tròn đấy. Thì thường á, nếu mà lần trước á, mình ở đây là mình sẽ cần di chuyển kim lên này và quay góc kim này, còn ở đây nó sẽ tự làm thẳng cho mình luôn ha. Đây mọi người sẽ thấy cái lệnh quay kim này ha. Ở đây thì mình chỉnh lại là nó chạy vòng tròn luôn. Ok rồi. Ok rồi. Bây giờ mình chạy thử cho mọi người coi nha. Thì trước tiên là mình để lại cái lệnh show room này, cái lệnh show đây nè, show cái khối an toàn đấy, cho mọi người có cái hình dung dễ hơn. Rồi đây, cũng như trước đó mình nói đó, thì khi mà nó chạy lệnh như thế này, bạn có thể thấy là cái thủ công á, cái bề mặt 321 á, nó sẽ báo lỗi trên này, nó sẽ báo lỗi ở đây. Tại sao? Tại vì là mọi người có thể thấy á, khi mà kim nó di chuyển lên á, là cái kim nó đã màu đỏ rồi, là do nó chưa hiểu được cây kim nên nằm ở đâu thôi. Nếu mà những cái lệnh sau là tự động mà bị lỗi á, thì đó mới thật sự là lỗi nha. Còn 3 lệnh thủ công thì không phải lỗi đâu. Đấy, mọi người sẽ thấy là 3 lệnh thủ công này thì thật sự nó không phải lỗi đâu. Nếu những lệnh sau lệnh thủ công tự động ấy, nó mới là lỗi. Đây, mọi người sẽ thấy nó di chuyển lên cao, nó xuống nó đo, ngoài nó lên cao lại, xuống nó đo. Đấy, tự quay kim luôn, tự lên cao quay kim luôn. Rồi nó sẽ lùi ra này. Đấy, wow. Tự lên cao đổi kim lại vậy không? Đây. Thì như mình mới nói là 321 là lệnh basic hit này, là 3 lệnh này nó không phải là lỗi. Nhưng mà ở BNT1 và tới Circle 1 và Circle 23 này, để mình kiểm tra hai cái này lại ha. Circle 1 do nó quá sâu nên kim mình nó không được, nó báo lỗi thôi. Bây giờ mình chỉnh lại những cái năng bên trong á, parameter của nó. Ok, một thằng
Circle bar. Về cách tạo parameter này thì mình có thể sẽ làm một video riêng cho mọi người để có thể hiểu hơn tại sao là để có thể làm nhanh hơn á, chứ nếu không mọi người có thể thấy bây giờ nè, mỗi một lần là mình phải bấm F9 và mình chỉnh từng cái, nhìn nó sẽ rất là tốn thời gian, đúng không? Như vậy một trường hợp mình sẽ tạo một video để hướng dẫn cách có thể tạo ra riêng cho mình một cái parameter chuẩn luôn, không cần phải chỉnh nhiều lần như vậy. Ok, chạy lại đi nha. Đấy, mọi người thấy kim màu đỏ ha. Ok, lỗi hết rồi nha mọi người. Cái chỗ CL1 này chắc là nó còn dính với thằng BNT1 mà nó báo lỗi thôi. Ok, lỗi đó hết. Thì ở đây khi mà mình bật chế độ kích hoạt lên đây thế này nè, nhiều khi mình đo mình sợ là nó bị tắt đi, đúng không? Thì thật ra là không đâu nha mọi người. Đây mình bấm thử nè, mình sẽ không tắt được. Một khi mình đã bật chế độ này và mình đã tiến hành đo rồi thì cái máy nó sẽ giúp mình luôn giữ cái chế độ này, không bao giờ tắt được ha. Mình sẽ tắt này, không bao giờ tắt được. Cho nên mình đừng có lo về vấn đề mà khi mà nó lỡ bị tắt rồi mình đo nó sẽ gây ra va chạm kim hay gì đó, thì không ha. Thì chức năng rất là hay. Đấy, khi nào mình lưu lại chương trình này, mở chương trình mới lên thì mới tắt được, hoặc là bây giờ mình xóa hết luôn, mình xóa hết tất cả những này thì mình mới tắt được. Đây mình ví dụ mình tắt thử này, xóa này, xóa hết luôn, thì đó mình mới tắt được ha. Đó, thì cách này nó rất là hay, nhưng mà thường thì mình sử dụng cách kia nhiều hơn, tại vì cách này nó chỉ áp dụng được cho két thôi. Và khi mình sử dụng cách kia nhiều á thì mình hiểu hơn về máy nè, mình hiểu hơn về máy, mà có thể tư duy tạo ra những cái hay hơn. Và khi đó mình sử dụng cách này á, mình cũng có cái nhìn rõ ràng hơn và mình có thể không bị những cái va chạm hay gì đó ha. Ok, và mình là Lê Minh Công, thì hy vọng video này có thể giúp ích được cho mọi người trong quá trình đo lường. Ok, nếu mọi người có thấy hay thì giúp mình like và share và subscribe giúp mình nha, để giúp mình tạo thêm động lực ra video mới. Ok, cảm ơn mọi người.